Ok, bạn đã bao giờ thắc mắc bạn là một video editor cứng nghề, profile thì to sản phẩm khủng, nhưng mà nhiều khi đi apply xin job vẫn bị lỗi từ dòng giữ xe chưa? Thì đó rất có thể là bạn đã không đầu tư đủ kỹ cho portfolio của bản thân. Và nếu bạn như trường hợp mình nêu trên thì không sao cả, ai cũng có lần đầu, bản thân mình cũng vậy. Mình thấy có rất nhiều content ngoài kia chia sẻ về cách làm hiệu ứng trong video, cách lên màu, cách chỉnh âm thanh này nọ, nhưng mà không ai nói về việc cách xây dựng một cái portfolio cho một video editor chuẩn chỉnh là như thế nào. Trong khi cái đó là cái bước quan trọng để quyết định coi là bạn có lấy được cái job đó hay là không. Vậy nên hôm nay mình mới làm video này. Video mình sẽ chia sẻ về cách để xây dựng một portfolio xịn sò đúng nghĩa cho editor nha. Đầu tiên á, là mình cần mọi người phải hiểu á, là sản phẩm và portfolio là hai cái khác nhau. Thì đúng là trong portfolio quan trọng nhất là sản phẩm rồi, nhưng cái vấn đề là như vậy nè. Nếu mà mọi người cứ gửi cho tuyển dụng á một cái video showreel hay là một cái Google Drive hay là một cái Behance với một đống sản phẩm khác nhau thì tuyển dụng họ không biết xem từ đâu để xem coi bạn có phải là ứng viên phù hợp với công việc họ đang muốn tuyển hay không, thì làm sao họ đưa ra quyết định tuyển bằng được. Họ còn không biết xem sản phẩm bằng từ đâu mà. Hồi xưa thì đúng là mình thấy là mọi người thường gửi CV riêng và một cái Google Drive portfolio riêng, nhưng mà đó là hồi xưa thôi. Bây giờ thì mọi người cần phải làm cho nó khác đi. Vậy các bạn thắc mắc là một cái portfolio xịn sò đúng nghĩa thì cần có những gì? Và ngay bây giờ mình sẽ chia sẻ cho mọi người sử dụng chính cái portfolio của mình làm ví dụ luôn. Cái portfolio này để giúp cho mình kiếm được những khách hàng sẵn sàng trả cho mình một cái mức lương xứng đáng với công sức mình bỏ ra. Đối với bản thân mình thì có 5 yếu tố quan trọng để làm một cái portfolio xịn sò. Thứ nhất á, là mọi người phải làm rõ ràng về cái thông tin liên hệ cá nhân á, ảnh đại diện của mọi người nè, số điện thoại của mọi người nè, email nè. Đấy, đây là những cái yếu tố quan trọng mà mọi người phải làm rõ ràng trong cái portfolio của mọi người. Thứ hai á, kỹ năng của mọi người, tức là những cái phần mềm mọi người sử dụng hay là bằng cấp của mọi người á, như bằng IELTS hay là bằng tốt nghiệp đại học hay gì đó. Đấy, thì mọi người có thể để vô để nó tăng cái độ uy tín cho mọi người. Và cái thứ ba cũng là cái yếu tố quan trọng nhất trong một cái portfolio luôn, đó chính là trình bày sản phẩm và bố cục phải dễ xem nha. Và cứ tưởng tượng nha, cái nhà tuyển dụng họ tuyển cái vị trí gì, khi mà họ vô portfolio của bạn, họ phải biết là họ cần nhắc vô cái mục nào để họ xem được cái sản phẩm mà tương tự với cái sản phẩm họ mong đợi. Cái yếu tố thứ tư á, mọi người có thể thêm vô những cái dự án gần đây mọi người làm nè, hay là những cái đánh giá của những khách hàng trước này để tăng cái độ uy tín cho mình, và cũng để cho nhà tuyển dụng biết là gần đây mình vẫn làm việc rất là hiệu quả. Đấy, và cái yếu tố cuối cùng thì có thể là gửi một câu chào và thêm một cái thông tin liên hệ lần nữa. Đấy, để trường hợp là nhà tuyển dụng có muốn liên hệ với bạn sau khi mà xem ngay portfolio luôn đó, cái trải nghiệm của cái nhà tuyển dụng khi mà xem portfolio sẽ tốt hơn. Ok, trước khi tiếp tục với video thì mình muốn giới thiệu tới mọi người nhà tài trợ của video mình ngày hôm nay, đó chính là Motion Array. Thì đối với bạn nào mà chưa biết về Motion Array á, thì đây là một cái nền tảng chuyên bán những cái video asset, nếu như là sound effect nè, nhà bản quyền này, hay là video template này, hay là plugins này, nói chung là họ nhiều lắm. Thiệt ra là mình cũng mới xài Motion Array được khoảng một thời gian gần đây thôi. Hồi xưa mình không có thích xài những cái nền tảng bán video template như vậy đâu, bởi vì thiệt ra là mình thấy nó khá là ít ấy. Nhưng mà sau một thời gian trải nghiệm Motion Array thì mình thấy thực sự là cái kho video template trên này rất là đa dạng và nó rất là hiệu quả trong cái việc tối ưu thời gian để mình edit video. Ngoài ra mình còn thích một cái nữa là họ có gần như là full license cho social media ngay từ cái gói đăng ký cơ bản nhất rồi. Mọi người có thể sử dụng những cái giống như là bản quyền này, hay là sound effect, hay những video template đó trên bất kỳ một cái nền tảng mạng xã hội nào, Facebook này, YouTube này, TikTok này, nói chung là đầy đủ hết. Thì mình thấy nó khá là ngon so với những cái nền tảng trước đây mình sử dụng. Trước đây mình sử dụng thì thường những cái nền tảng chỉ có thể là giới hạn mình lại. Tất nhiên là họ vẫn cho mình post trên mọi nền tảng social media rồi, nhưng mà có thể là một kênh Facebook thôi hay là một kênh YouTube thôi, ví dụ vậy. Cái này thì căn bản là nó gần như là full license luôn, tức là mọi người có thể post bao nhiêu cái Facebook cũng được và bao nhiêu cái video YouTube cũng được. Nó rất là tiện, đặc biệt là đối với editor mình nha, khi mà mình làm việc với khách hàng. Tại vì khách hàng của mình thì họ có rất là nhiều kênh YouTube khác nhau và rất là nhiều kênh TikTok khác nhau. Ngoài ra thì cái kho plugin của họ cũng khá là đa dạng, install cũng cực kỳ dễ luôn. Hơn 50 cái plugin này nó bao gồm rất là nhiều thứ, giống như là Hit Distortion nè, Auto Glow, hay là tăng độ nét video hay nọ, sử dụng được trên đa phần mềm. Họ có hầu như tất cả mọi phần mềm edit video nổi tiếng trên hiện nay nha, từ Premiere Pro này, Final Cut này, DaVinci Resolve này. Khi mà mọi người làm editor lâu năm như mình rồi á, mọi người sẽ hiểu là mọi người làm việc với mỗi team media thì họ sẽ sử dụng mỗi phần mềm khác nhau. Mình không dám nói là mình rành tất cả các mọi phần mềm trên thế giới, nhưng mà đại loại là mình cũng sử dụng khá phần mềm. Thì tất nhiên là cái việc mà Motion Array họ đa dạng phần mềm như vậy rất là tiện đối với mình. Thì bạn nào mà tò mò muốn tìm hiểu thêm về Motion Array thì có thể bấm link mình để dưới phần mô tả, thì mọi người có thể đăng ký luôn và sử dụng luôn nếu mà mọi người muốn. Ok, trở lại với video của mình. Thì bây giờ mình muốn làm một cái portfolio chuẩn chỉnh rồi, mình đã hiểu những cái yếu tố quan trọng đó rồi, thì bây giờ mình bắt đầu design từ đâu? Mình hiểu không phải là bạn video editor nào cũng biết về design, và dù mọi người biết về design có thể là gu thẩm mỹ bạn cao, nhưng mà để mà design ra một cái portfolio đẹp đẽ
xịn sò như những bạn designer là cái chuyện rất là khó hoặc thậm chí gọi là không thể. Tuy nhiên là mọi người cũng đừng quá lo lắng, bản thân mình cũng đâu phải dân chuyên design đâu. Background của mình hồi xưa là mình làm lập trình viên web thì mình cũng biết xíu xíu về design thôi chứ không phải là dân chuyên. Thì đầu tiên á là mọi người phải đi tham khảo những bạn thiết kế portfolio trên mạng, và cái platform mình hay sử dụng để tham khảo những bạn thiết kế đó chính là Dribbble. Bạn nào mà chưa biết về Dribbble á thì nó giống như là một cái platform mà nơi đó là mọi người sẽ chia sẻ những cái bản design, có thể là web, có thể là app, có thể là một cái banner logo vì đó, và có nhiều khi những nhà tuyển dụng dẫn lên đó để tuyển dụng những cái bạn designer trên đó. Vậy nên bây giờ mình sẽ lên Dribbble và bắt đầu là tìm coi những cái bản thiết kế đó mà mình thích, và mình lấy của mỗi người một ít về gom lại và làm thành một cái portfolio của mình. Thì sau khi dành hàng giờ liền trên Dribbble á, mình tìm được anh này tên là Mustafa Tagipur. Mình cũng không biết là mình phát âm tên của anh đúng không nữa, nhưng mà cứ cho là vậy nha. Thì mình rất là thích bản thiết kế về cái portfolio của anh này, nhìn nó rất là clean, chuẩn material design, đúng gu của mình đấy. Thì nó còn có rất là nhiều thứ trong cái portfolio này mà mình sẽ phân tích trong cái phần tiếp theo của video này. Ok, thì hôm nay phần mềm mà mình dùng để design portfolio đó chính là Figma. Các bạn nào mà design web về mobile app thì có lẽ là khá rành Figma rồi, nhưng mà bạn nào chưa biết thì mình cũng chia sẻ luôn, nó cũng giống như là một phần mềm để design thôi. Mọi người giờ có thể sử dụng Photoshop hay là XD để design portfolio vẫn bình thường thôi, không sao cả. Mà mình nghĩ nó cũng khá là tương lai á, tại vì cái lợi ích của nó có rất nhiều lợi ích khác nhau, nhưng mà cái việc lợi nhất là mình thấy là nó có web form luôn, tức là mọi người có thể lên design online luôn mà không cần tải phần mềm về máy. Và sau khi mọi người design á, mọi người có thể gọi là copy cái link để mà review cái bản design đó xong gửi qua cho khách hàng luôn, y chang là một cái web portfolio. Mọi người mà chịu khó set up một xíu nha thì nó gần như là một cái web portfolio đúng nghĩa luôn, tức là mọi người vẫn có thể click vô để gọi trực tiếp nè, trỏ link về Facebook, YouTube hay Instagram, gửi email trực tiếp nè, đấy, nó đầy đủ tính năng hết. Thì đầu tiên á, là mọi người cần phải hiểu á, cái phần đầu tiên của cái portfolio á, nó giống như là một cái intro video vậy đó mọi người. Thì nó cần phải có cái gì đó bắt mắt ngay từ đầu để mà người ta tiếp tục xem cái portfolio của mình, giống như là cách người ta tiếp tục xem video của mình vậy đó. Bây giờ theo cái mẫu portfolio này nha, cái mẫu này hẳn có navigation nữa, nhưng mà bản thân mình không có làm website và cũng không có trang blog này nọ, thế nên là mình không cần navigation, bỏ cái thanh navigation này ra. Thì bây giờ là tới luôn với phần thông tin cá nhân nha. Ok, để mình quay lại mình design cho mọi người xem. Ok, đầu tiên mình kéo màn hình ra, mình sẽ vô phần thư mục của mình đó, sau đó mình sẽ chọn vào avatar, mình sẽ lựa coi cái tóc hình nào đẹp. Tóc này có vẻ đẹp trai này, kéo xuống mình sẽ thêm cho nó một cái background xanh, mở cho một cái vòng tròn, 2 vòng tròn ngoài đấy, mình sẽ ném nó vô lại cái portfolio của mình nha. Đấy, và bây giờ cái màn hình này hơi nhỏ đúng không, để mình kéo ra lại cho mọi người xem. Ok, bây giờ mình sẽ đặt những cái thông tin liên hệ của mình lên những cái vòng tròn mà hồi nãy mình làm ra. Mình cố tình mình làm vậy để cho nó có tính thẩm mỹ xíu mọi người. Mình sẽ đặt cái nút email ở đây, mọi người bấm vô đây thì có thể là gửi mail trực tiếp tới mình luôn. Còn chi tiết về cách để mà làm cho cái nút này nó hoạt động ấy, như trên web form ấy, thì mình sẽ giải thích cho mọi người sau nha. Rồi sẽ có thêm một cái ô để mà để số điện thoại của mình nữa, chỗ này thì mình làm mờ tại vì cái này là thông tin cá nhân của mình á. Và mình sẽ có một cái ô to to mình để những cái thông tin về mạng xã hội của mình, giống như là Facebook, Instagram, YouTube, mình để ngay cái người của mình luôn. Thì phải những cái nút này nè mọi người phải làm cho nó click được hết nha. Đương nhiên là thông tin liên hệ phải còn gì, còn tên của mình nữa đúng không? Đó là một trong những cái yếu tố quan trọng nhất mà. Bây giờ mình sẽ để tên của mình và một cái câu chào, một cái short description, một cái mô tả ngắn cho mình. Mọi người có thể dùng ChatGPT hay gì đó để tạo ra cái short description này cũng được. Ok, cái phần quan trọng tiếp theo là cái phần kỹ năng của mọi người. Thì như hồi nãy mình đã nói là nó có về những cái phần mềm mình sử dụng. Thì đây là mình để phần mềm mà mình edit video với phần mềm mà mình edit hình. Thì phần mềm edit video mình có bao gồm Premiere Pro, After Effects, Adobe Audition nè, rồi phần mềm edit hình có Photoshop, có Lightroom. Ở đây có một cái yếu tố rất là quan trọng muốn nói mọi người, tức là mọi người đừng có ráng nhồi nhét. Mọi người biết phần mềm nào thực sự là, gọi là hiểu rõ, sử dụng rất là nhiều lần, rất là nhiều năm rồi thì mọi người mới hẳn để cho portfolio của mọi người, chứ mọi người đừng có ạt tùm lum những cái phần mềm mà dạo này nổi tiếng rồi bắt đầu là mọi người cố gắng mọi người ạt vô cái portfolio của mọi người, trong khi mọi người sử dụng nó trả được bao nhiêu lợi, hoàn toàn không tốt nha. Thứ nhất đó là bạn đang không thành thật với cái nhà tuyển dụng. Thứ hai là bạn cứ tưởng tượng vậy đi, có thể là nhà tuyển dụng tuyển bạn đấy, nhưng mà khi mà vô làm việc thì nó sẽ xảy ra rất là nhiều cái thứ mất thời gian á, tại vì những cái phần mềm đó không quen sử dụng, rồi mọi người nhiều khi phải vừa làm vừa chỉ bạn nữa, mất thời gian của team và mất thời gian của bạn, cuối cùng bạn nản quá đấy, tại vì mọi người cứ suốt ngày đi chỉ cho bạn hoài, nản quá cũng nghỉ việc. Thế nên là cái phần mềm nào biết thì mấy bạn hãy add vô. Đấy, bản thân mình sử dụng DaVinci Resolve lên vào những cái dự án lớn và sử dụng gọi là Illustrator đôi lúc để mà làm những cái graphic, nhưng mình vẫn không để vào tại vì hai phần mềm này thực sự là mình xài không đủ nhiều, mình không đủ tự tin là nói là mình là chuyên gia xài về phần mềm này, thế nên mình không để vô portfolio. Điều đó rất là quan trọng nha, mọi người đừng có ráng nhồi nhét, đừng có phải là cái thứ gì cũng nhét vô cái portfolio của mình. Đừng có nhét vô tôi biết Final Cut, tôi biết DaVinci Resolve này nọ, trong khi mọi người sử dụng chả được mấy lần. Ok, thì bây giờ mình tới với phần thứ ba,
để có thể nói là phần quan trọng nhất trong một portfolio luôn, chiếm tới 80% cái việc mà nhà tuyển dụng đưa ra quyết định coi là bạn đậu hay rớt nằm ở đây hết luôn á. Mình thấy có rất là nhiều bạn đang làm một portfolio nó hơi sai, mấy bạn làm nó kiểu giống như là CV xưa giờ á, tức là mấy bạn để ví dụ hiện tại bạn làm công ty nào, 2023 bạn làm công ty nào, 2022 bạn làm công ty nào, 2021 bạn làm công ty nào đấy, và bạn để cái link sản phẩm dựa theo những cái công ty và những cái năm tháng bạn làm việc, và bạn mong rằng nhà tuyển dụng nó sẽ bấm vô từng cái sản phẩm đó của bạn xem. Mình nói thẳng luôn là họ không rảnh. Một ngày á, họ nhận có khi 80 thậm chí là hàng trăm cái hồ sơ, thì họ đâu có rảnh để mà ngồi xem kỹ từng cái hồ sơ đâu, bạn hiểu không? Họ chỉ xem lướt qua và họ chỉ bấm vô những cái sản phẩm nào nằm ở những cái chỗ mà gọi là dễ thấy nhất đối với họ thôi. Mà nếu mà họ bấm vô một vài các sản phẩm gần đây của bạn mà gọi là không phù hợp là họ loại bạn luôn rồi, chưa cần phỏng vấn gì luôn là bạn bị loại rồi. Nên nhiều khi những bạn editor, mình có gặp những bạn editor rất là giỏi nhưng mà có một portfolio của mấy bạn khiến nhà tuyển dụng không biết về năng lực của mấy bạn để mà tuyển mấy bạn luôn. Thì các bạn thắc mắc là vậy trình bày sản phẩm sao cho đúng, thì ok, mình giải thích cho các bạn nha. Mình ví dụ như cái portfolio của các anh này đi, đó, các anh mình đang lấy mẫu nè, thì anh trình bày sản phẩm theo thể loại sản phẩm. Ở đây có website riêng nè, component riêng nè, window app riêng nè. Đây là một cái ý tưởng rất là hay khi mà làm một portfolio nha, áp dụng cho mình luôn. Đấy là mình trình bày cũng theo cái thể loại sản phẩm. Thì đối với mình làm video editor đúng không, mình sẽ trình bày theo thể loại video. Đây là tất cả những cái thể loại video mình hay làm. Đặc biệt đó là mình add thêm một cái nút nữa, đó chính là cái nút gọi là my favorite. Thì cái nút này là cái nút mà mình sẽ để những cái sản phẩm mà gọi là yêu thích của mình trong đây. Đó, tất cả những cái nút thể loại video ở đây. Và mỗi cái nút vậy á, khi mà bấm nó sẽ chuyển trang tới những cái sản phẩm mà gọi là phù hợp. Thì giả dụ nha, bây giờ nếu mình cầm cái portfolio này mình apply vào công ty bất động sản, thì họ chỉ cần bấm thẳng vô cái phần real estate của mình thôi là họ xem coi những cái sản phẩm của mình có phù hợp với tiêu chí của họ không, để họ quyết định tuyển mình hay không tuyển mình rồi. Đấy, thế nên là họ biết được ngay luôn là mình phù hợp hay không rồi, thay vì họ đi vòng trong cái portfolio của mình mà không biết là phải xem từ đâu. Chứ còn ví dụ cái sản phẩm gần nhất của mình, ví dụ là một cái phim điện ảnh gì đó, thì họ rất là khó đánh giá khi mà họ là một đội team bất động sản, mọi người hiểu không? Ok, thì bây giờ mình sắp hết video đây rồi, mình sẽ nói cho mọi người luôn cái cách để mọi người làm những cái nút đó bấm được. Thì ra mọi người cũng có thể search trên mạng, nhưng ở đây mình cũng có thể kể cho mọi người luôn. Đó, mọi người chỉ cần vô prototype, vô phần interaction, sau rồi mọi người có thể là chọn qua chế độ on click hay gì đó. Sau đó là mọi người, ví dụ như là nút Facebook của mình đúng không, mình sẽ bỏ cái link Facebook của mình vào. Ví dụ nó là nút để mà gửi mail hay là gọi số điện thoại á, thì cái này thì nó cái động lệnh nhỏ xíu à, đơn giản lắm. Mình cũng có thể để với phần mô tả cho mọi người copy cho nó dễ. Đó là tất cả những gì mình muốn chia sẻ cho mọi người về cái cách để mà xây dựng một portfolio cho một video editor. Mình hy vọng là video này đã giúp ích được cho mọi người. Nếu mọi người có thắc mắc gì thêm về cái phần làm portfolio này thì có thể bình luận trực tiếp dưới cho mình biết nha. Mình thường thích tương tác với những người bình luận của mình lắm. Đó, giống như là cái video portfolio này, thực sự có một bạn gọi là comment cho mình rất là nhiều video, comment đi comment lại cái việc gọi là hay làm một video về portfolio đi rồi, thế nên là hôm nay mình mới làm nè. Đấy, nên gọi là nếu mà mọi người có bất kỳ ý tưởng thắc mắc nào trong cái lĩnh vực edit video này thì cứ bình luận ở dưới nha, mình sẽ giải đáp cho mọi người trong cái khả năng của mình. Ok, bây giờ thì tạm biệt, hẹn gặp lại.